Các bạn thân mến, Hồ Tây, một không gian thơ mộng, cảnh vật đa màu đẹp đẽ, với sắc tím bằng lăng, sắc đỏ của hoa phượng khi hè về, hay cảnh liễu rủ ngày đông, rất nên thơ, nhẹ nhàng, cho ta cảm nhận chút thanh bình giữa lòng phố thị, khiến Hồ Tây luôn có sức lôi cuốn đặc biệt. Hồ Tây còn được mệnh danh là góc hẹn hò lãng mạn, những con sóng gối lên nhau, tình tự, sao động cả chiều, Hồ Tây hóa biển yêu. Mời các bạn nghe bài thơ Chiều Hồ Tây của tác giả Hoàng Thanh Hương, Chủ tịch Liên hiệp Câu lạc bộ Thi ca Việt Nam, qua giọng ngâm nghệ sĩ Tuyết Nhung. Những con sóng gối lên nhau tình tự, sao động cả chiều Hồ Tây hoa biển yêu. Trần vờn xô chấp chơi cuộn hồn phiêu, những đỉnh sóng nhấp nhô tim loạn nhịp. Quấn quýt ấp yêu từ muôn ngàn kiếp, trao đảo chiều thu lấp loáng mặt Tây Hồ. Khúc tình ca dướn trên lớp sóng xô, ào ạt bên nhau vẫn vương hương chiều tim. Hồ Tây giao duyên cả ngàn thu không dứt chẳng xa rời. Chiều Hồ Tây